Ok, bắt đầu cái livestream buổi tối ngày hôm nay thôi. Buổi sáng ngày hôm nay chứ. Hôm nay tôi live buồn buổi tối hôm qua nha. Hôm nay được nghỉ Tết rồi anh em. Có thời gian nhiều hơn thì tôi sẽ live sáng chứ hôm nay chủ nhật. Live sáng thôi. Chúc mừng mọi người là con Assassin's Creed Valhalla. Tập này tôi không lầm là tập 30 chứ. Tập 30 rồi. Còn này nó lót hơi lâu anh em thông cảm nha. Nó nặng lắm. Kia của nó hơn con GTA 5. Trong thời gian chờ đợi nó lót rồi tôi điều chỉnh cái chỗ livestream. Qua Tết tôi sẽ nghiên cứu làm lại cái bài tôi để hai màn hình nó hơi chặt, tôi xây dọc màn hình document lại thì nó lại chi gọi là cái màn hình nó không hiển thị hết những cái tôi cần, nên chắc mình phải xây ngang nó lại thôi. Tôi đang để dọc màn hình document rồi vô rồi. Hôm trước tôi chơi tới đâu tôi cũng nhớ luôn, tại con này bỏ bữa giờ không đụng tới nó rồi nên không nhớ biết chơi tới đâu. Không biết sao không biết sư. Hình như cái bộ đồ gọi là xịn nhất của con này là bộ Thor rồi. Rồi vô game. Ở đây ở đâu đây? Đây dùng cái đây luôn. Rồi đây cái chỗ mở map này, cái ké ngang mở map. Kiếm chỗ xuống rồi. Cái đây có chút xuống. Nó có đống cát đúng không? Thường nó không có làm rõ chỗ có đống cát mình nhảy. Bình thường sẽ có đống cát cho mình nhảy. À đây nè. Ơi cái giò có nhiều hồi máu cái chết luôn rồi. Có đó hồi nãy có đóng lái gì cho nó đó. Con này làm gọi là không có rõ ràng cho đóng lái. Someone should know where to find them. Best not to draw attention here. Trong nhà này có đồ đây. Nhiệm vụ trong này luôn thôi. Mở map đây ha. Rồi có chỗ mở map này, để mở map luôn đi. Con game này nhiều lúc nó làm á, hai ba chỗ mở map gần nhau một cái chỗ mở map để di chuyển, mở map xong mình di chuyển được. Còn mình di chuyển tới thành phố nhiều chỗ á, nhiệm vụ bắt đi qua đi lại hoài mình không có cái để di chuyển. Thế thì uống máu nữa. Rồi cái chỗ là máu nè. Xa quá trời kìa. Bắt cái đó đó. Trong nhà hàng này nó cũng có đồ, chắc có nhiệm vụ ở đây. Mở mắt trước. Mở mắt xong rồi mình vòng lại chỗ kia. Bây giờ những 2 hào. Ở đây rảnh vô coi tôi livestream hả? Cái con Sim 4 á tôi tải hết cái gọi là pass biệt phá rồi, nhưng mà nó chỉ còn thiếu mấy cái biệt phá mới đây á.
mấy cái DLC mới đây chứ. Nó ra DLC liên tục ha. Thằng EA nó biết kiếm tiền quá trời. Đây là nóc vào nhà rồi. Đợt này tôi làm như cái con assassin này tôi làm kỹ hơn, là có những cái nhiệm vụ đáng lẽ là mình không, gọi là những cái vùng đất mình không cần phải chiếm đâu, nhưng mà tôi vẫn chiếm luôn. Người em biết kiếm tiền quá trời luôn, có thể nó dồn chung cái đó, rồi là những cái DLC nó chung lại với nhau được đó, mà nó không, nó ra từng cái mọi thứ chút, nó được bao nhiêu món đâu, rồi nó thêm được chuyên vật một hai người bao nhiêu tiền, gọi là nó đâu tốn bao nhiêu tài nguyên để nó mở nó làm DLC đâu, mà nó bắt mình nó mua bằng tiền. Giống như con có động vơ, gắn này đó, anh em thấy không, cái đây là xe không tốn tiền luôn. Đúng là người ta game siêu phẩm nó khác liền không, làm game có tâm nó khác, là mình mua game rồi xong rồi cái đây là xe rất là gốc và không tự mua. Còn thằng EA này viết rồi, game EA toàn là tôi thấy nha, không biết sao tôi chơi game EA từ con FIFA nè, rồi con WWE là toàn là mấy gì đâu không, cảm giác nó không có cuốn đâu, không có đã chơi đâu, không có sướng như xưa. Hồi xưa cảm giác chơi mà bị cuốn theo nó, phải không, cái mình chơi tới chừng nào mà hết game thì thôi, còn giờ không có nha, giờ không được cái cảm giác đó nữa. Nghe nói cô ấy sống gần bến thuyền. Đây là con nhỏ này, tên cũng có đọc Livia đâu. Đây bên này coi nhìn đất. What about me? What about my way? Move along now. We ran a clean dock in Jorvik. Mày ai đây? Hai người này lại gần hủi vậy, ghê vậy. Hào thấy âm thanh ok không Hào? What gave it away? Everyone hates you. Ai cũng ghét ông. Tôi giải thích với bạn, với anh bạn đằng kia. Để tôi đọc từ cái này nó nói cái gì. You know Hjor and Jufina? What business do you have with them? Yes, I know them. Now you seem to know them too. Point me in the right direction. In a manor surrounded by flowers. That's where Hjor and Jufina live. How about some coin for my trouble? How about I cut out your tongue? Forget I said anything. A manor. Hjor and Lufina have Một done trang well for viên. themselves. Giờ tới trang viên nó gặp con Olivia. Keep your coin pouch close to you. There are pockets. Ngay đây thôi. Để bộ xíu là tới. Còn này không biết có vũ khí nào xịn không? Ta đặt giúp mình chơi mình cứ mặc bộ đồ thôi. Ta mình cầm gì vậy? Có sống có vụ băng chay. Sao có vụ băng chay đây? Ồ. Cái con dây đó hồi nãy mình lấy cái chợ ở đâu vậy? Ngay giờ.
Rules are rules. Đâu ta? I wish they would tell us why. Go. Trên này. Nice. Thêm xíu nữa. Hào đang nói chuyện cảm hứng cho The Sim. Yeah, this is their home. Tôi thấy vô rất bình toàn là chị đâu không rồi. Nó gọi là coi cái là mấy cái mod 18 cộng The Sim. The place has been ransacked, and this body, it's Ôi. not your Olufina. Cái nhà này bị đập rồi. Scattered Có người scrolls. nào đó tới đây He kiếm was chuyện looking rồi. for something. Một tên trộm kiếm một cái gì đó. Đồng theo dấu vết. There was a struggle here. Đã có xung đột ở đây. Có vẻ Inside. nó đã tiếp tục bên ngoài. Blood, no Máu. body. Còn đây xác. Which way did they go? Họ nó đi lối nào? Xác kìa. Was this one of the thieves? Đây có phải là một những tên trộm. Continues. Dấu vết tiếp tục. Vậy là còn đi tiếp. Đó. Nó nè. Sofia nè. Who is that? Come closer. Em này. It's me, Lufina. It's Eivor. Eivor? What? Who sent you? Ai cũng Are đến you a tới. nun? Are you? You show up here like this. These people tried to kill me. Còn Sofia này vậy sao là mình nói thành động hơn mình. Tôi định giúp. I heard there was trouble in Jorvik. I have only come to help, on my honor. Cái này. I am sorry, Eivor. I did not mean to doubt you. It has Tôi been không a có định tense nghi few ngờ anh. years. Tại bài tuần này quá căng thẳng. Why were they Chúng là ai? Tại sao lại săn lùng cô? They were after this. Chúng nhằm vào thứ này. I do not know what it is, Tôi but không biết these rõ nó là men gì. were ready Nhưng to nó phải kill sẵn me sàng for giết it. tôi vì nó. Poor fellow soldier Chiến of hữu Christ. khổ hạnh của Chúa You Kitô. know him? I've seen a Đi letter thẳng à? like this before. Trước đây tôi đã từng thấy một bức This tranh city is in great danger. tương tự ở London. Where's your? Thành phố này giờ At the vô cùng royal nguy hiểm. home. I will take you there. Rồi, đi gặp gia tộc của nhóm này rồi. Safe just yet. Kéo mũ lên. To cloak myself here. Mình phải gọi là qua chế độ ẩn thân thôi. Ghét đi tết chưa? Nghĩ rồi Hào. Sao cái vụ quăng dây này sao mình cứ cầm cái tay hoài ta? No, we can slip past them. Cái quăng dây này sao mà tôi có cái chiêu quăng dây này ta hay ta? Không biết luôn. Từ từ ra rồi. Trà trộn. She can't have gotten far. Look around. Từ từ rồi, ẩn nắp rồi. Vậy cũng bị lộ nữa. Phải chiến rồi. Bộ này mạnh quá ta. Ui, phải né. Sao đồ này mạnh vậy? Mạnh lắm nha.
Là cái gì không? Rất đậu. Còn nữa hả? I'm not seeing others. Let's keep moving. This way. Let's go. Đi thôi. Cái lưỡi đều của I Eivor think bán it's thì chứ. safe now. Gods, Eivor. An toàn Your rồi. arrival could not be better timed. Call it fate. I had hoped our paths would cross again, though I imagined a calmer reunion. We fled one problem only to find ourselves embroiled in another. While King Richier is preoccupied with the money shortage, a group called the Red Hand has been imposing their will. The ones who attacked you. Yes and no. They are bandits, but Tụi some vô of làng us của nhỏ này control nó them. sẽ an toàn Look nào. no further than the names in that letter. Killing them is the reason I'm here. But they are coded. They could belong to anyone. The sludge in the streets often drips from the gutters of the halls. When in doubt, look to those in power. You mean the council? Hjor is on the council. That works in our favor. Someone we can trust to find the answers we seek. Yes, we are nearly there. There's Hjor. Hjor, Nhà lớn. look who has come. Tụi mình vào đây. It pleases me to see you Cũng all. gặp lại anh, bạn cũ. All are welcome here in Jorvik. It's good to find you well, Yor. Both of you. What are you doing here? You have not come all this way for the Yuletide. I've come to warn you, old warrior. Tụi nó There này are cảnh báo rats ông. in your city. Chiến binh già. Three figures, corrupt and dangerous. We Sự should thối nát work của thành together phố của to ông. bring them into the light and kill them Chúng before ta they nên come kết to hợp power. chung. However I may help, I am ready. Slow yourselves. Eivor, we cannot just go running around the city, poking and prodding and killing at will. They nearly did me, Hjor. What? These people sent the Red Hand after her, ready to shed blood in your streets to keep themselves a secret. But they failed. Nó lại cái thành phố này giờ thối nát lắm rồi. The Gọi là needle, nó the giết người firebrand. khắp nơi, ai cũng thấy They giết chóc belong to được. a group called the Order of Ancients. These are Tôi their khỏi shield cổ nhân. names. Our leads. Có những cái tên giả định với lại tụi cổ nhân nó Corruption lấy một cái tên rồi là lấy has một cái its anh way đối với into nhau, Jorvik. nên khi mà mình gặp nó mà mình sẽ không biết được. Which means my hands are full. Counsel on this matter. Giống như những phần trước rồi. I do not want his counsel. All I have told you Chứ anh stays em coi between phần the three của of us. Odyssey á. But you should introduce me to the king. Không You need to phải align with him if we are đúng to rồi, go about Odyssey this mà là freely. con Origin nó đặt theo tên theo những con thú á. Cá sấu nè, bồ cạp nè, rồi linh cẩu nè. The Picts are Cái này nhìn như người Trung Quốc á. scraping together every ounce of silver to procure food for our men. Understood, dear Faravit, but we also have a responsibility. Udun. Our townspeople, the Yuletide must go on. Enough. The more you argue, the more my head hurts. Con này vua ở đây. Sure, I was not aware we had company, the likes of which I did not approve. Nó mình là khách, nhưng mà những khách chỉ biết nhận. You have a problem in Jorvik. Yes, I'm looking at it. A problem that nearly got my friend killed. Lufina was attacked by the Red Hand. They raided her home, destroyed her property, and chased her through the streets. Those bloody scoundrels again. She survived, but the Red Hand has been a growing problem here of late. And what is your stake in this? You some sort of wandering mercenary? No. This is Sigurd Jarl's Drenger. Took our old camp by the river Nene, as I hear it. I am Faravit. War chief. Vô hỏi mình là ai, nói mình là lính đánh thuê hay là gì? Westrel is Nó không, mình là kiểu là chiến binh của tộc hỏa. I've seen rebel groups. Kiểu tới đây để kết nạp đồng minh. They sit and wait, and the moment you lower your guard, they spring up like weeds. If left alone, they will take Jorvik out from under you. Not what you want. Rồi là mình sẽ giúp cái vùng đất này nó yên bình Oh dear. bằng cách là giết hết tụi What do you want? họ cổ nhân. Tell me what you know Rồi nó about làm the Red Hand, and I will lũng rid bại you đất nước á. You can go Sáng about your để sáng affairs. năm này. They've been sticking their hands Rồi in xong tụi nó sẽ đưa một cái hàng trong họ cổ nhân lên để nobles,
Chuyện gì dùng đất này? and anyone else they can throttle. Kiểu trước tiên là nó phải quấy rối trước, nó làm cho vùng đất này nó bị suy tàn trước, để người dân gọi là tự lật đổ ông vua. Bây giờ là mình phải tiêu diệt tụi nó. Do what you can, but do it quietly. I do not want the public alarmed. Pure. Ông vua thì gọi là Funds to procure food and ale không for có the gọi là men's cho men, chiến tranh trong trên đất nước and của make ông. sure there's enough left over for the feast. Mà im lặng thôi. We don't have. Find it. I have spoken. He tells me to find more silver. Where? In a dragon's hoard? Ông này đi kiếm bạc cho ông. Mình có bạc trong kho bạc. Take you back to Lufina. She will know where to begin. Giờ gặp lại con I Luvia. can't tell if that went the way you had hoped. It went well enough. Riche will stay out of my way. No one can argue the Red Hand must be dealt with. Speak a word of this to no one. The circle of trust must stay between the three of us. You will forgive me for stepping away. I grow weary of those pissing contests. My love, I am sorry for Hai that. người là I should have been there. đang yêu nhau. You have your duties to fulfill. Besides, a few bandits is hardly something to Họ worry tưởng là over. em chưa có người. I am only glad you were not harmed. Eivor, I will be around if you need me. Once you catch the tail, you do not let go. Old habits die with the struggle. Yours has changed. Softened. Politics. It takes the Norse out of a Norse. I'm happy for him. And you as well. You have made something of yourselves here. Ôi, nhỏ này người Bắc Âu luôn à. Nhỏ này như người châu Á rồi. What do you have there? Christian texts. Để nói The là Gospels. Ecclesiastes. The khi mà người Revelation Bắc of Âu John. đi trị gì thì mất đi các The bạn. Red Sách Hand của người Bắc steals all Âu. they can find. We may run the city now, but the Christians must still be allowed to worship as they see fit. Seems the Red Hand disagrees. What's more, Althon is worried they will come for the archives next. Between this and all the uproar at the harbor, I would say we have some leads. What does the Red Hand want Tay with đỏ. Christian texts? That Nó is hảo the tên là bàn tay question. đỏ. Whatever it is, Một there is danh á. no length they will not go to Rồi retrieve nó hoạt them. nó hoạt động They trên họ have thì nó không even được lấy burned tên thật. people alive who refuse to hand over what they demand. Where is the largest collection of texts in the city? The archives. But they haven't been so bold as to attack it yet. Althon keeps a close eye on the place. I will try my luck there. I went by the harbor when I first arrived. The dockmaster looked wary when I asked about you. That does not surprise me. He's been using Jorvik's money shortage to increase taxes. As if he's been ordered to by the council. Jor would never wrong the people like that, even if Richier demanded it. The dockmaster is a thief and a liar. A man in need of a throttling. I will have another look around the harbor. Try the trade depot. It's where he's holding the merchants' wares. I'll get started at once. No, I need you here. Listen to the voices in this hall. Look for any signs, em này ở đây. changes in behavior, anything. Là nghe I will ngóng swallow động tĩnh horse ở đây. to join you, Eivor. I know, Đó là một friend. vụ cho tôi. Your loyalty is Còn why I need công you việc ở here. ngoài để tôi lo. I will return when I find something. Xem xét khố băng vô biết. Menn eiga að hafa nógu atvinnt að halda afla en síðan þetta meira að halda feiti. Trong này. Vô đây. The archives. This must be where Alan shuffles the council papers. He's not here. Không mấy phòng ở đây. I should look around. That is a lot of wine.
Đang lén cầu. Thank you, Audi. I Luôn will vô. leave with these at once. Of course. A4, isn't it? What brings you to our archives? I've come to ask about these Christian texts. Lufina tells me the Red Hand is stealing them. And destroying them. I fear they will attack these archives next. The abbess here has offered to bring the texts somewhere safe. She's been working diligently on this matter. You flatter me, Lord. I only wish to help. Abbess Ingeborg, this is Eivor, our honored guest from the south. Eivor has offered to help rid Jorvik of the Red Hand. How can I help? An abbess does not strike me as a suitable choice against the Để gang hỏi thăm of bạn. ruthless bandits. It is my duty to protect the role of Christianity in our lives. Texts Bà này like là this bảo Gospel of vệ Matthew were created for more than just perusing. mấy kinh thánh, bảo vệ They are a tư liệu gift. của giáo. They spread the word of Của God, Kitô which is giáo. that which must be preserved, whatsoever the cost. I admire your resolve. But unless the Red Hand is dismantled, they will continue to harm those in possession of these texts. The Red Hand seems to know where to look for these texts. It may be someone is guiding them. What can you tell me? You know something else. That much is clear. The abbess has her suspicions. As much as it pains me to say, I suspect something foul at the rectory. I have heard whispering, collusion, and the bishop. He has been sneaking around the rectory, often visiting the priests in the cover of night. Time I pay these men of faith a visit. The rectory is on the road to the minster. Sát giáo sĩ. Look for the bishop there. A pile of official scrolls, stamped with a seal. Trên này nó có cái chỗ học chiêu mới nữa. Weapons and supplies, but not enough to arm and feed even the smallest army. Chưa coi xong. What is your planning with this silver? Trên nóc này có đồ. Rồi đây là bắn tên như cái lỗ này. Học chiêu mới. Hem dựng dữ. Là phải đấm đúng không? Ngon thì ngon nào. Ồ. Cái đồng nào cũng ngon. Cái đồng bay lên là phải xài. Cái đồng quăng dây đấy của bắp. Đồng dao còn ok. Cái chiêu một này. Có dao nữa của bắp. Nó tới chặt. Lửa chiêu một luôn. Bỏ này. Đó là chiêu này. Số 4. Số 4 là lao khói. Bật xong rồi chụp nó bóng quy với chúng ta được trái để đấm liên tục.
200 mét. Sát nhà giáo sĩ. There's the rectory. The abbess said Đây. she suspected secrecy among the priests and bishop. Seems quiet. Where is everyone? Someone is hiding in there. Chặn ở trong Now trên. he'll come out. I'll have to find a way in. Stay away from me! Stay back! Ah! Muskie. Been here long, priest? Just who do you think you are, trespassing like this? This is my property you've destroyed. First your property, next your arm. And if you think I will stop there, you're mistaken. What do you want from me? I'm looking for the bishop. Where is he? Gone to his quarters. Said he would return once he finished tending to a private matter. But that was some time ago. Show me there. What do you mean to do with him? Now. Lord, forgive me. Et dixa ad eos, Giles Andreas Bây giờ giám mục. Show me. Đây. The bishop's quarters. What is that burning smell? I knew I should have left with the others. It's blocked. Gì vậy đây? Blood. There was a struggle here. Máu. Rồi luôn. Giám mục không nổ rồi. The stench. He looks like searcher's shit. Như nó bắt tụi em vác cái xác ra. A charred letter beneath the body. He must have tried to hide it before he died. Các đạo phụ vẫn sáng tôi rất là nặng lòng khi bỏ chức vụ đại chấp đường. Tự sát à? The bishop was conflicted and killed him before he could say a word. Có thằng phải giết người ông trước thì ông gọi là The bishop played a part in destroying these texts against his own will. The rest of the letter is burned, but makes mention of the minster and the abbess. Is that where she's been keeping these texts? Look around. Search every room. They're around here somewhere. It's them. It's the Red Hand. Oh, Lord have mercy. Quiet. The Red Hand. I need to leave. We will burn that sinner just like the others. Thâm nhập ra đại giáo đường. Thời gian. Đi ra. Đi nó vô tới đây luôn hả?
Mình vô đây. Mình vô đây. Sunan, guide me. The target sent the Red Hand after me. I must be closing in. It is time I head to the Minster. The Abbess knows more than she's letting on. Mình trâu quá. Sao nhập vô đây? Vô giáo đường. Firebrand's plan is coming to fruition. At long last. We have waited in the shadows for too long. Keep your eyes sharp. She does not like interruptions. Red Hand all around. They must have secured the Minster. Trả để kiếm tôi. Cũng lẹ hơn. Mày lẹ nè. Rồi nó sẽ chậm. Locked. There must be another way in. Chứ còn khác đi vô. Đi từ trên xuống rồi. Đi từ dưới lên không được rồi. Hai con game. Mình mới ngủ dậy đúng không?
Ngày buổi trưa của buổi tối sáng mình đổi gió một cái assassin mình đã đột nhập rồi cho được gió đường đó xuống từ từ. What do you think you're doing? This is no place for you, priest. Go, now. Blasphemy! Stop this at once! Something troubling you, Father? Abbess, look. They are burning all of these passages. Nhỏ này Why bàn are tay you đỏ. not stopping this? Hả? Cái con nhỏ giữ con nhỏ giữ sách trong thư viện đây nè. Che mặt thì tóc thì mình biết liền. The vellum that burned before you are covered in Có lies. sau đó đốt bỏ mấy cái sách rồi là nó cannot nó hope dữ to vậy. see the world the way it truly is. Lies? Abbess, what has happened to you? We are God's children all. Do not renounce him like this. Please, I beg of you. You can still repent. God will forgive you. You know he will. Your mind has been poisoned, but worry not. We have the antidote. We will set a new example to which all may aspire. You're Nổ mad. vô lửa luôn. You won't get away with this. I won't let you. No one to tell. No one who will hear your cries. If you Có sách cannot rồi. bear to watch them burn, then you should burn with them. Đốt ông luôn. I want it all destroyed. Every text, every passage, every scribbled piece of paper, everything. It is time to end this. Yes, Firebrand. Con nhỏ này là con nhỏ hồi nãy trong tu viện đó. Nó lòi ra đó. Che mặt chứ nhìn là biết liền. Đập mũi trái. Tên thì chứ. Đâu rồi con nhỏ nắm mũi trái rồi. À là cái nhánh này. Vậy là con nhỏ bàn tay, cái thằng bàn tay máu là khác, cái nhà bàn tay là đỏ là khác nữa. Độc nhánh thôi. Áp sát cái nhỏ đó hả? Đây. Bài màu. Con quả không vô đây là cũng được. Từ từ mình giết. Mình gấp. Còn cỏ vàng kìa. Chết mày. Mấy còn đồ không ta? Spread your wings, Sunan. Hết rồi, ra luôn. Bây giờ là khu này nó đang săn lùng tôi rồi. Mặt chùm và áp sát mũi trái. Chúng ta ở gần nhóm bàn tay đỏ. Let's see you, old friend. Cái nhà đó rồi. Phải lấy được gọi là bằng chứng trước đã, rồi mình giết mình mới không có bị bị bắt tội. Thuốc.
beginning of a new chapter, just as the firebrand says. Chết mày. Con nổ mũi trái này. Cho một rìu cái đầu. Hình như là giả. Có 3 đứa lận á. Đây nè, có 3 đứa lận. Nó chưa đợi tôi tiếp. Có mấy tùm lum. Tới cái đoạn này là mình giết chóc kinh lắm. What do you see, Sunan? Cái đoạn này là ám sát rồi, là có đỉnh cao rồi. Lúc nào mà ám sát được. Cầu quá, không có one hit được. Tôi phải nâng kỹ năng bắn cung lên nè. Sắp được cuộc chiến. Và nên có 4 điểm kinh nghiệm. Tăng kỹ năng tầm xa. Sát thương năng lực đạt tầm xa. Tại cái cung mà nó cũng phế nữa, cũng đam á. Bây giờ không có vụ ám sát, gọi là lại gần ám sát được rồi. Không có vào đầu mày. Trời ơi, con nhỏ này nhỏ thiệt nè. Chết luôn. Một đâm là bay màu. Âm thanh nghe rõ không Go Game? This fire that burns inside, I've always had it. A longing to do something grand and important. But that door was always shut to me. My methods deemed too severe. I was cast out. Tôi nghĩ cái ông Audun đó là ổng là cái ông mập á, đầu ca mình gặp ổng mình nói chuyện á. Anh chỉ sợ là âm thanh bị mất chữ thôi, như anh nói bị mất một chữ 2 chữ á. Tại anh chỉnh khử tạp âm á, sợ khử nhiều quá thì nó bị mất chữ, còn khử ít á thì nó sẽ dính tạp âm nhiều. We have seen time and time again what happens when people are left to interpret for themselves. Knowledge must be controlled. Only then can the message be widely understood. The day where there is but one truth draws nearer. One truth, that is what the Order offers. Rồi sao bị báo là sao em? Anh em coi đoạn này nha, để tôi xuống tôi lấy nước lên. Mà quên, sau đoạn này chút xíu mình còn cái thằng kia chưa giết được cái thằng tay sai chỗ này. Nó vừa hết cái đoạn này là ra là thằng đó nó sẽ bức tôi. Now I go. A flame that grows bright and burns ever more, ever light. Nó bị lỗi mất em nói hả? Nói chung ra là do cái mất
cái chỗ livestream của anh á nó không có, gọi là không có cái phòng cách âm. Chúng ta livestream thường là ta sẽ làm cái phòng nó đỡ thanh xíu, đỡ với tập âm, thì lúc đó mic của mình mình chỉnh nó đỡ phải lọc tập âm nhiều, thì nó sẽ có chữ mình nói nó không bị mất chữ nhiều hơn. Và làm livestream tập âm nhiều quá. Đó có thằng ra nè, quýnh đi. Quýnh nè, chặn hả, chặn nè. Thấy cái gì không? Ghê không? Tới chết chụp nhau. Anh em đợi xíu nha, khoảng cỡ 2 phút. Tôi đi lấy nước lên uống cái. Là chiều mà có nước uống không chịu không nổi. Ok tiếp nha. Mở lấy miếng nước lên uống. Đáng lẽ cái này là phải chuẩn bị trước rồi. Rồi, tiếp tục thôi. Ở đây nó có một cái nhiệm vụ phụ nè. Làm cái này trước đi. Chỗ tôi đánh dấu vậy, câu vậy. Xem xét kho mậu dịch. Nhớ là tôi không biết luôn. Anh em thấy con ngựa ok hơn là con sói ok hơn. Rồi xong cả con báo nữa kìa, nó có nhỏ xíu à, nhìn nó ngầu, nó lạ thôi. Ngầu là phải cởi ngựa, cởi bà, cởi sói. Quầy tù lính canh nha, chắc chắn là nó giấu cái thông tin gì đó ở đây để len lén vô. Đường vô đây, bây giờ cho nóc xuống rồi. Giết mày ngủ nè, phóng dao. What are you doing? You're supposed to be in the market. I know.
I forgot which merchants to collect from. Từ bắn cái này á, thì phải đợi nó đi lại gần nữa nó chết. On their stores. But never mind. Someone else will take care of it. You are playing with fire. It seems like the complaints by the merchants never reached the council. Còn cái đó đó. Ok, bắn cái này. Cái này. Không không giao giết kia là đẹp. Giết luôn. Kinh chưa? Xương xương thôi chứ cái đám đó. Lậm tê. Rồi. Cái một trong này. Hàng hóa đây có giá trị cao. Tụi mang tay đỏ nó tích lũy củ cải chỗ này. Bị đảo chính á. Rồi, xong rồi đó. The dock master seizes cargo and resells it through merchants in the marketplace. The ones involved wear black cloths and may be able to get their attention by showing some silver around the marketplace. Thôi thằng đó có một thằng có chìa khóa. Hình như là phải giết nên để lấy chìa khóa đó. Cavalcade market. I'll flash some silver to the merchants. That should get their attention. Kẻ mang tay ương. Giết thằng mạnh trước đây. Chết luôn. Một kill. We will go one by one, and if any of these peddlers gives you a hard time, remind them just who it is they work for. I hear this marketplace sees its fair share of silver pass through. I have something that may interest you. You will want to speak to Grigori. The Dark Master? Sorry, who are you? Someone who wants to do business with Grigori. I don't know your face, and I've said too much already. Please, go. Did I hear you talking about silver? I'm looking to spend a large sum, not fork it over to some street beggar. Oi! I'm no beggar, you dolt. I'm with the big dogs. Mình giả bộ mình làm thương nhân. You have something he Để wants. chỉ cái ông bán giải đó. If you truly want to make a trade. Để có ai mua rồi. Là bây giờ ai đang có nhiều giải. Đã lòi ra tụi mang tay đỏ á. Please, I have a bigger sword than a lot of them. Xào lên cổ hắn gần bức tường ở phía đông. Khu chợ. Còn đang bán giải nè. Mình giả bộ mình làm thương nhân cái mình có tiền là gì của mình lại mình hỏi số lượng giải nhiều cầm hỏi mình là bảy dạ tụi bàn tay đỏ đó chưa khai còn bạn cấp nhỏ này cấp khai nghe nó nằm ở phía đông khu chợ. Ở chỗ này bị phát hiện cái tụi đi bàn tay đỏ rồi đó. Đó là một nhánh của tụi cổ nhân. Và cái nhóm cổ nhân này là tiền lương của Thật La, nghệ sĩ dòng đền. Anh em mà coi tôi từ hồi Assassin phần 2 phần 3 là sẽ hiểu. Có gì phá lại mở rồi. Khám phá ra. Cổng ngầm. Tiền. Lót. Xuống rồi. Hả? Cũng chưa.
Ôi. This place is heavily guarded. The sound of metal. A workshop in the sewers. What is the needle's operation? Kho hàng. They're melting the silver into bars and coins. What do they plan on doing with it? Để hướng mặt qua đây. Lên trên. Xuống này. Có chìa khóa rồi. Không, chắc phải vô trong kia trước. Cô bàn lại. I'm not surprised to find you creeping down here. You don't belong down here. We run a clean dark in Jorvik. I believe those were your words. And yet here I find you swimming in silver from all the wares you've seized. Gọi là nó giống Are you của the cải leader, thiền. or just another of his pawns? You have it all wrong. The fabric of this world has been used up, torn, shredded, you see. Someone must be there to stitch it back together. Someone with a firm yet steady hand, who can thread a needle. Someone like me. You are a shit poet, but at least my question is answered. Yes, well, we all have our weaknesses. Yours appears to be the iron between us. Phát hiện Think rồi. your men are going to stop me? I would not undermine Rồi them. lính của người sẽ ngăn bỏ ta. Red Hand are loyal to our cause, which is more than I can say for the merchants. Make it quick. Meet me in the marketplace when you are done. Và đánh ai? Nghĩ gì? Đừng có quýnh thằng bay đầu không? Còn đàn này là biết là nó bỏ trốn rồi. Chưa có gì mà gặp này cái thằng chuyện cuối rồi. Nó không phải chuyện cuối, cái thằng đó là chừng mà dùng đất này. Lên. À, này là cây kim. Thằng này chưa phải là chừng cuối, thằng này là gọi là
qua chùm phụ thôi. Nói có mấy thằng chùm cuối thằng bàn tay đỏ đó có ai. Walk with me. It is good to walk. Gregory. Good to take in the air. The sights, the sounds, the smells. Please, Gregory, I didn't think you'd mind. It was just a few coins. I understand. It's not your fault. It was mine for thinking you had anything but empty air between your ears. With all the silver I've given you, I have nothing left to feed my children, let alone myself. Please understand. Oh, dear God. Merchants of Jorvik, I promised you a future rife with opportunity. And what was the one thing I asked in return? Bút dao rồi. Chết là mặt nè. Do you remember? Loyalty. Loyalty! Chết mặt rồi. Nó còn áo chung thành. Let this serve as a lesson. Should any of you think it a good idea to threaten my operation? This area is off limits. Nó sắp từ cây kim. Nâng coi nè. Còn cái giải này là mình giết được một thằng này nè. Giết con nhỏ này không, giết cây kim này bắt đầu lâu thôi. Thằng này 1/3. Từ từ đó, đông quá. Xuống là tôi phải solo đó. Ý, giết lộn rồi. Không sao. Tôi chưa phát hiện ra đâu. Phát hiện ra là nó hoành mà nó quýnh tôi luôn. Chết mày. Ủa chuyện đâu à? Nhưng đi đâu rồi? It's funny. As a child, I thought of snow as the tears of God, frozen by our sins. Bay màu luôn. I stared into the sky, hoping it was me. Tới cái đoạn này là mình gọi là giết chóc kinh lắm. Đoạn này coi nó mới hấp dẫn. Chứ mấy cái tập trước á, lúc mà mới vô game á, chưa có đủ kỹ năng, ám sát bị lộ hoài. A warm bed. For the first time, someone extended a hand, showed me kindness, compassion. And it was then that I made a vow. I vowed to never turn my back on he who was there for me when God was not. So you served the Bolt, knowing full well what he was a part of. The Order made our paths intersect. I owed them a debt, and I repaid it by saving this city from its own destruction. A life debt is a strong motivator. It took hold of this one too good, drove it, and never let go. Yet not with the same compassion you were shown. Too many have suffered by your hand in pursuit of this course. You're right. Perhaps I deserve this death. But I am but one cog in a large wheel. One that still turns unhindered. Not for long. Không còn lâu nữa đâu. Rồi luôn. Quá đá luôn. Chưa bao giờ thấy giết tụi vòng ra lại dễ vậy. Thôi thằng lính nó còn chưa biết là đại ca nó chết rồi. Khá nhiều đó. Ồ, được 4 kỹ năng nữa nè. Nhanh ghê không? Giờ mình không có người tập trung vô nâng chiêu nữa đâu. Mình nâng đam thôi.
chí mạng nè, cái độc mình không có xài tới mấy đừng không tôi có xài tới cái bệnh nó theo cái mỏ nè. Ồ cái hướng này nó không bỏ cái này đi vòng qua đây nó sẽ từ tầm xa là rồi lấy cái này ok không lấy cái lộn để né chiêu chuyện lộn người nhưng mà đang chạy cái lộn nó sẽ né chiêu. Nhưng chưa có manh mối nhà vô địch uống rượu tại thành tích La Mã. Cái tên này khó đọc cái gì có bản đồ coi sẽ chiết thằng này luôn là đây luôn rồi đúng không? Nhà vô địch uống rượu cả làm vụ đi. Manh mối điều tra pháo đài nè, trên đỉnh đồi cao nhất. Có giống tên rồi mấy đó mới giống như mấy nhiệm vụ phụ tôi đi kiếm gặp cái phần này cái tên khó đọc lắm không phải như cái phần Odyssey tên dễ đọc hơn tên nó hơi Latin nó dễ đọc hơn cái tên này khó đọc quá. Gì ai khóc vậy không thể kết thúc như vậy được rồi thôi à chuyện gì bên kia kìa qua đó sao đây What happened to you, chuyện stranger? gì lạ The man I work for, he did this to me, that evil man. à chủ của thằng này đã làm chuyện này với nó But he accused me of theft. Me, theft. Please, bring có me thôi up cho to này the ăn trộm bridge. I need some treatment, some medicine. đi bữa này thằng nào chỗ này thuốc là chỗ nào đặt xuống luôn được chưa được à
Đường thuốc men ở đâu? Này nữa ta. Rút lên đây lại. There you are, Chad. Okay. About time you showed your face. What is left of it? Fuck. No, no, no. Get away from me. Come along, Chad. We still have work to do. Này. Work? You still want me to work? I can't even see my own hands, you heartless bastard. He says you blinded him. Aye. Thằng này làm thằng nó bị mù luôn. What is a leader to do when his men can't take their eyes off his treasure, even after several warnings? I was not looking. You stabbed my eyes out. Quiet now, Chad. Come, hand him over to me. Do your best to follow me, Chad. Just kill me instead. Cứu thằng mù đi. Thank you, stranger. I thought my fate was sealed. Trốn đi. Mỗi cứu mù. Ra tụi tốt quá. Vậy là lại mất máu nè. Trời lạnh là mình không có được xuống nước. Xuống nước nó mất máu. Gần này nó có đồ. Show me what lies ahead. Không có ta. Ở đó có cái chỗ để đi vô kìa. Mà đừng có dở để phá. Mà kệ đi. Bỏ đi. Đồ lặt vặt. Vậy leo lên. Đưa cái đạn này té xuống. Đừng có đồ. Vào đây làm nhiệm vụ luôn. Be my eyes, Sunan. Có thằng nào nó đeo cái mặt nạ nè. Đâu rồi? Chạy lại gần thì nó biến mất. Nó nằm trong cái khúc này. Chạy khỏi. Sàn mới hết giờ. What news do you bring? I've knocked two names off the list. The Firebrand and the Needle. Well done. Who are they? The Firebrand was Jorvik's abbess. She sought to destroy all Christian texts in the city, rid Jorvik of their ideals. And the Needle was Jorvik's dockmaster. He was gathering silver and minting it for the vault. Gods. Does the orders reach no bounds? None. And it is often those we least expect who carry out their ambitions. I heard what happened at the minster and the markets. The dockmaster, the abbess, both killed. Was that you? There were two of the names in the letter. Only one remains. The vault. This is getting out of hand.
I hope you have the final name. I'm working on that. I found this on the needle. The council seal. Con dấu hội đồng. Uttered something that perked my ears well. Tìm cái trong người thằng cái kia mất. 4, but there are only 3 Một targets in Jorvik. I must return and Còn hai prepare for thằng the nữa. Yuletide feast, but I will do so with a bent ear Sau đó mới and a lòi ra keen eye. thằng Be safe. cuối. A valuable seal and a riddle. One of the 4 is Một trong bộ ours. tứ là chúng ta. One of the 4. Risie, Faravith, Otham, and... You're the 4 members of the council. 4 thành viên hội đồng. Search their offices now, while they're occupied with the Yuletide feast. Yes. Và cả con thằng người yêu của con nhỏ này cũng trong dị tình nghi luôn, 4 đứa. Đi rồi. Could I have missed something? We will find out soon enough. Back on track. Rồi tới băng khố thôi. Chỗ mà mình gặp con nhỏ vụ cháy á. Nhỏ nãy mình mới giết. Nói chung là một tập là mình làm một dùng rất là ok, một đồng minh là ok. Tại vì nó qua tập thứ 2 gọi là nó khác. Cái mình quên luôn là mình đang làm cái gì luôn. Đây, chỗ làm gì của 4 ông. Xem thông tin. A list. What Jorvik needs for the Yuletide feast. Those handwriting. Items have been struck out. Where did he find the funds to make this large a purchase? Audon is a well-connected man. I have seen these. Weapons and supplies. Enough for a small group of fighters. Hardly enough for Halfdan's army. Could be why Faravith is pressing the council for more silver. The room to the left. That is where the councilmen confer. This desk. It looks as though it's been moved here. That's yours desk. Rồi là ông đôn rồi. Scratch marks on the floor. Có xước trên sàn. Yours desk used to be against the other wall. So why the change? Cái bàn của con nhỏ, người yêu con nhỏ này là lúc đầu là nó để bên kia chứ không phải để bên này. Giờ là thằng này nó giấu gì ở đây rồi. Rồi. A hidden entrance. Có điểm bí mật. Dẫn đi đâu đây? Canh cửa nhé, cho con nhỏ này canh cửa để tôi vô coi. A wax seal. Similar to the one I found in the sewers. A seal you took from the needle's hand. Thằng dấu. You don't think someone could have stolen it? Let's keep searching. There was wine here. Whoever moved it did so in a hurry. A load of wine was removed from here, and the room smells of almonds. It may be the wine was Rượu đó bị tẩm thuốc độc. It's likely the wine for the Yuletide feast. Dùng cái hầm mỏ đó để nó giấu rượu đó, xong rồi nó bỏ thuốc độc vô, xong rồi nó trao đổi với rượu khác. It is not him, not Major. He would never do this. Keep your focus. Once we have all the facts, then we can work Đây có about sự it. thật đã. Right now we need to get to the Đang nghi ngờ là con thằng người yêu của con nhỏ này, nhỏ là Luvia. Let us go. Mà chắc không phải đâu. Nó nhìn mặt cũng hiền từ lắm. Người yêu quay thôi. Nó tên là hầm mộ. Chưa đủ thông tin, có còn một món nữa nó mới lòi ra. Tương lưỡng mình giết nhầm là chết.
nên là phải lùi lại trước đây. Do you see the wine? No. Then there's still time. The entire council is here. Any one of them could be the vault. I need you to keep an eye out for the wine. I will speak to each of the council members, see if I can trap them in a lie. Even Hjor? Even Hjor. If he is the vault, I will not allow him to kill all these people. Lufina. I heard you. Just grant me one thing. Confer with me before you make your move. I will. Lỡ thực sự là người yêu con nhỏ này thì phải ra tay thôi. Now to speak to the council Để nói members. chuyện đã. Speak of the wine and watch for their reactions. That may lead me to the vault. Faravid, a word if I may. Faravid. Drenger. If it's to join arms with me, the answer is yes. Hỏi thăm từng We thằng can thôi. use someone like you against the Picts. I may be courted, but I'm selective with whom I join. Are you a drinker? Ha! If that is a challenge, I am up for it. Very well. I'll return with some wine. Wine? Come now, we will do this over ale. That will give us a good measure of who can better fight its lure. What a delightful feast! Odin has outdone himself. Odin, it seems you have found the funds to go ahead with the feast after all. You must be elated. That is putting it lightly. Look at it. I could not have asked for a better turnout. Soon the feast will begin. And these people will be given everything they Được tất cả những gì mà họ xứng đáng. We should Đó. honor you. I will fetch us some wine. No, I mustn't indulge. The wine is for the Đó, people ông này ông không who chủ forfeit. rượu nè. But when Thằng kia gì thì it chịu uống. do, help yourself. Rồi. He has indeed. The High Reeve of Jorvik. Và nói chuyện với thằng người yêu của con nhỏ Hjor, who was that? There you are. Rubia. I was beginning to worry. Worry not. We have tracked the vault here. He's someone on the council. You are certain? I am. Once I discover who, I will dig my blade into his heart and end this for good. Until then, it is important that I investigate without raising suspicion. Mình sẽ cậu của ông. Of course. What do you need me Anh to cho tôi làm do? gì? Drink yourself into a drunken fit. What? Uống xe với tỷ đi. Why? Tại sao? Distraction. Tôi Keep cần their người đó eyes là off Hướng. me. The wine should arrive soon. Lúc mang Drink đến, 3 full cups. phải uống 3 cốc Make a đầy. scene. Sau đó làm Can't loạn. be seen doing that. You'll have to find another way. Just do it. I will have the silver ready in the coming days. Thank you. Of course, he has indeed. The High Reeve of Jorvik has a bright future ahead if he keeps... Eivor, have you uncovered who the vault is? Not yet. Đi, I will đi, return đi. shortly Rồi tôi with đi a hỏi ra decision. đi một vòng nữa ra từ từ. The High Reeve of Jorvik has a bright future ahead if he keeps this up. Ông vua này không thể nào. Ah, come to join the feast, have you? I have some bad news. The wine for the feast has spoiled. Of course it has. Why would I expect differently? I'll have my men dump it. There may be more wine in my private stores. I'll send a man to retrieve it. Is there anything else? That is all. Enjoy the feast. I shall try. Bây giờ còn có hai là ông trong hội đồng nữa, 4 người luôn mà. Thành ra ông vua đó thì ông tính rồi. We need to find the vault. Have you any idea who it is? I believe I have. Each of the council members has given me reason to suspect them. Some more than others. Who is it you suspect? Còn ông ở đâu ta? Audun was the one pushing for the feast from the start. He planned it, which means he would have had access to the wine. And he was helping Abbess Ingeborg collect Christian texts. She turned out to be the firebrand. Yes. Yes, you're right.
And the wine? Of all the councilmen, he knew the wine had not yet arrived. Tôi nghi lắm. Âu đồn không có ai chứ. Insisting it be saved for the guests. For these reasons, I think Audun is the vault. Brothers, sisters, dear friends, welcome all. Before we begin, I would like to introduce our honored guests. Here with me are some of Jorvik's most revered lords, men and women who have kept Jorvik trudging through these harsh times. I am pleased to say that today, on the day we honor you, we honor nobles to whom we are all so the wine. Audun is the vault. Too late for them. We must not miss our chance. Join me now in celebrating their successes and yours. To everything you deserve. Chọn đúng rồi không? And more. Shit. And now, deafened and blinded by lust for indulgence, your foolish pride, I will tell you just what nobility is. A death sentence. A new world of order is upon us. A pity none of you will live to see it. Get the councilmen to safety. I will handle Audun. Go. Protect the king. Có Âu đồn đâu? Đây. Save these breaths. This will be your last. There is no escape, no future Ra for đây. people like you. Chết ngắt qua hết luôn. Ủa sao không? Tôi không bắt được ta. Mày nè. Nào nữa. Thằng nào đó đâu? À đây. Rất là tệ hết. Ủa, xa vậy mà nó bắn không trúng rồi. Cung tôi bắn không tới rồi đó. Nó cái chiếc luôn xong rồi. What did you hope to gain with all this? What riches are worth so much misery and the deaths of honorable men and women? Only a feeble mind would call them honorable. They are privileged, sedentary, complacent. They wasted their resources. I secured our power through wealth. I contributed to the future of a glorious order. On the backs of honest people, merchants, priests, and nobles alike. A4, you are wrong. Held back by your primitive cosmology. 9 worlds in the tree? No.
9 times 9,000 worlds, and as many suns. 9 nights I hung in the tree, sacrificing myself to myself. So does the wise one seek wisdom. Countless spheres awaiting our gift, our enlightenment. I live in one world. You live in none. Nothing. Where did they go? Ik wist hem dat ik het weer uit hem stöden. What do you see? Eivor, over here. Are you all right? We're fine. Faravid and his cars escorted King Rishi back to the royal hall. Everyone is safe. Let's regroup there. There's tricking to be done. Chưa xong. Cái kiểu tóc của thằng trong hội á, cái thằng bàn tay đỏ á, nhìn cái đầu giống ông vua vậy đó. Cái nào là ông vua? I sometimes come back anytime, my friend. Sẵn hoàng gia. Alden, that snivelling little shit. I don't care. I want answers. Calm, Lord Rishia. Alden is dead. That doesn't calm me. I wanted to rip the bastard's spine out myself. You want to calm me? Start talking. Alden aligned himself to a secret group that was plotting to overtake Jorvik. He had help from 2 others, Grigory the Dockmaster and Ingeborg the Abbess. And you, Eivor? You were after these conspirators from the moment you arrived? Yes, though I could not let it be known. This group can reach any person, permeate the walls of any city. Much like the worms of a spoiled apple, they would have eaten Jorvik from the inside out if we let them. But you stopped that from happening. We owe you a debt of gratitude. You can be sure Halfdan Jarl will hear of this. If the threat is gone, then you have my gratitude as well. I'm alive today, and so are many others because of you. I'd like to name you an honorary High Reeve of Jorvik, Eivor. Would you accept? It has a nice sound to it. You honor me, Lord. You have earned it. Then if I may, a hoard of silver is left unaccounted for in the grottos beneath these streets. That's right. Silver the Dockmaster was collecting. What do you propose we do with it? No. Hard-working merchants were robbed of their wares. Honor Yuletide by giving the silver back to the honest citizens of Jorvik. A wise suggestion. I agree. Fine.
I will see to it Đâu that trả you lại cho thương nhân. distribute the silver evenly. Tại thằng bến trưởng nâng cấp á, Come, Faravid. thằng cây Help me kim á. secure this hoard. I could use a bloody walk. Nó thu gom từ mấy người We have a saying in là Yarn, thương lái trên bến, only the giờ dead trả lại cho họ. complain. And we're still living. I could muster a few complaints about the king and the treasury, but I shall forbear. Chưa xong đâu, còn cái thằng bàn tay đỏ mà chưa giết mà. The recipe to keep Norway from Harold all along. We still can be. No. Norway is behind me now, and the rest of England ahead. That said, I must be going. Wait. Gia bằng hữu. Dòng này bây giờ kiểu mà gọi là Should you ever need us, we will come. kế tính nước á, One last thing. trở thành đồng minh. On your desk here, it planted a seed of doubt in my mind. So I must know. What is it for? I suppose I can forgo the element of surprise. I hired a silversmith to craft a love token for Lufina. A Yuletide gift. You sneak. I will take my leave before you shame the throne. Until our paths cross again, old friend. In this world or the next. To drop by Jorvik again, please join us for an ale. I know of a place down the street. Lên cấp tiếp. Now it seems the wind calls me back to Randvi. Let's tell her the good news. Giờ báo cho Randy. Xong rồi. Sau này một vùng đất nữa. Eivor. Rubbish. I intended to use it. Please, calm down. Nữa lại có chuyện để cần tôi phân xử nữa rồi. Another dispute, I'm afraid, with Holger stirring the pot once again. Will you sit in judgment? Judgments are the burden of a Jarl. This is Sigurd's duty now. He refuses to leave his quarters. Right now, you are the only noble fit for this. I don't know. It is not my place. Please. Only until Sigurd recovers his strength. All right. Once more. Đúng là cái này là người của Gudrun, Holger, come forward. You will nhưng mà bây state giờ your hai cases mình and thấy I will lay out tại and be as swift nó in my judgment as I am không chịu able. bước ra khỏi phòng. Gudrun, you may speak. I have been robbed, Eivor. Tôi bị cướp. My property defaced. 3 days ago, I discovered some of my sailcloth. Cái thằng này chuyên gia luôn á, nhiều lần rồi đó. Settlement in search of it. Thằng này thằng họa sĩ. There I see it. Boldly displayed and worse, defaced, with scrolls and silly stories upon it. Lies and slander! Holger, quiet. You're well acquainted with the rules of this trial. Now, Gudrun, what did you do upon discovering your sailcloth? I confronted him, demanding silver. For silver with Holger's inky scratching cannot be sold or bartered, can it? I ask only that I be paid for the property that was taken from me, yet he refuses. So Holger took something that belonged to you and defaced it. Now you wish to be paid for the item. Do I understand? That is right. Holger, what say you in your defense? Short days ago, I found a pile of mildew-stained detritus beneath the docks.
and salvaged what I could. I wish to use it as a canvas, you see? As a conveyance for my latest works. The sailcloth was in such a state and so obscured from view, I assumed it was refuse, abandoned goods. I see. My motives were honest, Eivor. Would a thief be so brazen as to display the fruits of his crime? Hardly. Yet here she claims I have robbed and defaced her property. Nói chung là thằng này lấy cái cánh bùm của nhỏ này để nó vẽ. Nhỏ này thì dục tùm lum. My only crime here is that I gave something ugly and decrepit a bold new life. I see. So you feel Gudrun disposed of something and now unreasonably seeks its return. Exactly. Yes. All right, I have heard enough. I might have profited from that cloth. Hog has all but robbed me of a future boon. It was garbage. Yet now it's a part of something greater. If anything, I have increased its value. You ought to thank me. Oh, I will thank you with the back of my... Quiet! Let me speak. After careful thought, it is clear that... What is this? What are you doing? Holger and Gudrun are at odds. I hope to Nó bắt đầu sẽ đợi ra kiếm chuyện mình nữa. That duty is mine alone, Eivor. You know this. Stand aside. You were not here, brother. Nor did I wish to bother you. A sallow excuse for such a bold defiance. Dạ, nó làm mình gọi là lộng quyền. Quyền của Are nó. you finished singing, my dear Skald? My Jarl, as I was saying, Stop! Enough! I have heard more than enough to render my judgment. For as long as I've known you, Holger, you have spun words into lies. You weaken the minds of children and delude the minds of men. I've shown you too many years of tolerance. And rather than exist in grateful meekness as Holger the liar, you sink lower. You become Holger the thief, robbing a woman of her livelihood, all in the name of your stupid stories. Sigurd, Jarl, no, that is not the... This is the consequence of your actions. You will pay Gudrun the value of 30 sailcloths. 30 times? Surely you jest. That would ruin me, Sigurd. Do I look like one to play pranks, Holger? Pay the fee, or be exiled. Great, Jarl. If I may, I seek only compensation for a single sailcloth. The rest 30 times! In silver! That is my judgment. Này, độc quyền quá. Tổng tài quá. Please, does this not seem unfair? Sigurd is our Jarl. His word is law, whether or not you agree. You see? Of course, my Jarl. As it must be. Forgive my defiance. Thank you, Lord, for hearing us out. See to it that judgment is carried out exactly as I've said. Bây Should giờ... the need arise again, do not fail to rouse me. Pleasure to see you, Eivor. I want to thank you Nghe lời anh thôi chứ giờ sao giờ. for stepping in when Sigurd would Rốt cuộc not, thì nó cũng là chỗ in của đây. spite of what happened. Poor man. I've never known him to be so angry and reckless. Is that a side you've seen? Cái thằng There have been moments when he quả was sĩ luôn mấy lần rồi chứ không phải một lần đâu. afraid, but nothing like this. Và Never, cái thì kiếm chỉ hàng luôn nữa, ever giờ like kiếm chỉ this. nhỏ Let lắm. us do our best for him as we take care of our own. We are his best hope for healing. If it is not too late. In the meantime, we press on. I have purged the Order of Ancients from Jorvik with Lufina and Hjor's aid. And should we ever need theirs, they will come. You do this work well, Eivor. Is it a prelude to you joining the Hidden Ones? I doubt it. Not enough glory in these back alley brawls.
Tiếp đây. I want to see the Alliance map. Còn 3 chỗ rồi. I have received a unique Nó bóng lộn. summons from Nottinghamshire in the north. Really? Well, I'll welcome it. it is worth Mạnh lắm. Coi lại bản đồ đó. Tầm 20. Cái này mới được thành thôi. Có khu nào chưa chín hết thì đi tiếp. What awaits in Yorkshire? Halfdan Ragnarsson, conqueror of the north, sends his greeting. He wishes to meet with Eivor Đó lên chơi luôn. personally. He is currently entangled in a war with the Picts of the Northern Hills. I suspect he wants your counsel, or your axe. If you are keen to meet him, he asks that you join him at his war camp. I have the location here. I will go at once. With caution, Eivor. Yorkshire is currently at war with the Picts, a proud clan that lives just beyond the Roman wall. Còn có đồ đây. I should talk to either. Vụ mới. Rồi đó. Ủa? Cái đồng cái kia ta. Qua gặp hay tầm thôi. Bây giờ mình biết tụi dòng là cái gì. I should talk to either. Jorvik is now free of the Order's influence. Brilliant as ever, my friend. Thank you for all you have done. Ah, here is something for you. An odd letter arrived a few days ago, signed by one calling himself... A poor fellow soldier of Christ. That's right. Someone you know. Not by sight. But this soldier has intimate knowledge of the Order. He's the reason I've found them so easily in the cities. The letter says you must travel to Winchester, visit God's house and look for a man in white. Then recite this passage. When pride cometh, then cometh shame. But with the lowly cometh wisdom. All right. I will speak with Randri, get a fuller picture of all this. Do you need something? I have to go. Then go in peace. Tôi sẽ tăng máu. I want to see the Alliance. I have changed my mind. I should go. I should go.
chỗ này là như mình chiếm rồi đúng không ta? Khi mình lại lấy thông tin ở đó quay lại đó một phần nữa. I want to see. Rồi bản đồ. Phải đâu? I have changed my. I should go. Khoảng cỡ 2-3 phút nữa là tôi up rồi nên chắc mình đi phát triển cái làng mình lên là được rồi. Cái làng lên rồi. Không có nhiều thời gian để làm một việc khác. Coi còn cái nào chưa nâng thì mình nâng. Họ sẽ bán đồ nè. Con này không muốn đâu. Mới được cái nhà. Cái khóa sẽ đặt đồ. Đấy, thôi rồi. Đặt đi tôi không bảo là nó có đủ tiền để mình cất nhà. This is fine work, really. Thank you for seeing this done. Đóng những nhiệm vụ xung quanh. Rồi muốn mình làm xong nhiệm vụ chính rồi quay về đây làm nhiệm vụ. Quên nó có một cái giường. Chạy ra đó rồi chứ. 400 mấy mét. Không có cái gì chịu giờ phải chạy tới ngựa qua đó. Sói. Khu này là các bạn tiến tới cái gì? Cá đầu bò nhỏ. Chủ yếu chỗ này để hiến tế đồ thôi. Giờ chưa biết mấy con chùm gọi là bị ám ở đâu. Mới giết được có 2 con chùm bị ám thôi. 2 con chùm đó giết hình như 4 con là mình sẽ được bộ đồ to. Có ớt thì mọi người. Mình nâng cấp cái nữa là ớt nhé. Cái thường đầu. Giờ mình cần mấy cái đam mũi tên đó. Cái đam mũi tên đó mình không cần phải lao xuống giết nữa không? Rồi cảm ơn mọi người đã theo dõi video nha. Giờ tôi up đây.
Tối nay mình tiếp tục thôi, chắc tối nay làm 2k anh em. Ok, bye bye.